Xin chào các bạn. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau học bài đọc về hồ mùa hè. Tiếng Trung đọc là Sa Rư Hú. Sa Rư Hú. Phân tích thì trong đó từ Sa Rư là mùa hè hoặc là ngày hè. Hú là hồ. Dịch ngược lại Sa Rư Hú. Hồ mùa hè. Chúng ta hãy bắt đầu vào nội dung nào. 我家旁边的夏日湖很漂亮. Hồ mùa hè nằm bên cạnh nhà tôi rất đẹp. Phân tích 我家 nhà tôi 旁边的 bên cạnh 夏日湖 hồ mùa hè 我家旁边的夏日湖 dịch ngược lại là hồ mùa hè nằm bên cạnh nhà tôi. Hẳn rất. Piao liang xinh đẹp. Wo jia pang bian de xia ri hu hen piao liang. Wo jia pang bian de xia ri hu hen piao liang. Xia ri hu li you 牛蛙、鸭子、大雁、水老鼠和各种各样的淡水鱼. Sống trong hồ mùa hè là ếch, vịt, chim nhạn, hải ly và rất nhiều loài cá nước ngọt. Phân tích 夏日湖里 là trong hồ. 有 có. Niếu hoa, ếch, giá trị, vịt, ta yên, chim nhạn, suy láo sủ, hải ly, hứa và cơ trùng, cơ yang tờ, là rất nhiều. Tàn suy yu, cá nước ngọt. Xa rư hủ lì, yêu niếu hoa, giá trị, ta yên, suy lão sủ và cơ trùng cơ yang tờ tàn suy yu. Xa rư hú biên su mù mạo mì dì hoa xiao zào tô hẳn mây lì. Ba quanh hồ mùa hè là những rừng cây tùm, những lùm hoa dại và cỏ xanh rì rất đẹp, thật đẹp. Phân tích 夏日湖 biên tức là quanh hồ mùa hè. 树木 mạo mì có nghĩa là cây cối tùm. 树木 là cây cối, mạo mì là tùm. 野花 hoa dại, 小草 là cỏ hoặc là cỏ xanh, 都 là đều, 很美丽 rất đẹp, thật đẹp. 夏日湖边 树木 mạo mì 野花 小草 都很美丽. Xuân thiên 湖边 开满了 五颜六色的鲜花. 有水白的 粉红的 金黄的，真美. Mùa xuân, các loài hoa bên hồ đua nhau khoe sắc, có hoa màu trắng, màu hồng, màu vàng, thật đẹp. Phân tích: Xuân thiên, mùa xuân, hồ biên, bên hồ, khai mạn là, có nghĩa là nở đầy hoa. Ủ yến, liệu sửa tờ, tức là nhiều màu. Xiên hoa là hoa. Hú biên khai mạn là ủ yán liêu sưa tờ xiên hoa. Có thể dịch là các loài hoa bên hồ đua nhau khoe sắc. Dậu là có. Xuê bái tờ là màu trắng. Thì mình đọc từ dậu thành từ dấu. Dấu xuê bái tờ.
biến điệu thanh ba. Phần húng ta, màu hồng. Húng là màu đỏ, phần húng là màu hồng. Chín hoàng ta, màu vàng. Trân mẹ, thật đẹp. Xuân thiên, hú biên, khai mãn là ủ yán liêu sưa ta, xiên hoa. Yếu, xuê bái ta, phần húng ta, chín hoàng ta, trân mẹ. Xiao chảo, chén chén ta, trang trại, xa rư, hú biên, xiang, phụ là, lùi sưa ta, tì thán. Những ngọn cỏ mọc bên hồ giống như đang trải tấm thảm xanh lá vậy. Phân tích. Xéo chảo là cỏ. Chén chén ta, tức là liên miên không dứt. Tràng trại là mọc ở. Xa rư hú biên là bên hồ, mùa hè. Xiang là giống như. Phu là trải. Lùi sưa ta, màu xanh lá cây. Tì thán, tấm thảm. Xiang phu là lùi sưa ta tì thán, dịch là như là đang trải ra cái tấm thảm màu xanh lá cây vậy. Xiao chảo, chén chén ta, trang trại xa rư hú biên, xiang phu là lùi sưa ta tì thán. Ya ma ma, zheng zai nuan huo de yang guang xia fu xiao ya na. Và dưới nắng ấm, vịt mẹ mải ấp lũ con nhỏ. Phân tích. Ya ma ma, vịt mẹ, zheng zai đang nuan huo, ấm áp. Yang guang là nắng, ánh nắng mặt trời. Xia là dưới. Trân trại cái gì đó, xia có nghĩa là đang ở dưới gì đó. Trân trại nuan huo de yang guang xia, tạm dịch là và dưới nắng ấm. Phu là ấp. Xiao ya là lũ con nhỏ, vịt con. Na, trợ từ ngữ khí. Ya ma ma, trân trại nuan huo de yang guang xia fu xiao ya na. Xia tian, yan re de tai yang zhao zai di shang. Hạ đến, mặt trời chiếu chói chang. Phân tích. Xia tian là mùa hè, mùa hạ. Yan re là nóng, cực nóng. Thái dương là mặt trời. Trào trải là chiếu lên. Tì sỏng trên mặt đất. Tạm dịch là hạ đến, mặt trời chiếu chói chang. Xia thiên, yán rưa tờ thái dương trào trải tì sỏng. Rẩn mẩn, y biên chứ rõ, suy cao, y biên liếu cầu. Mọi người vừa ăn kem, vừa dắt chó đi dạo. Phân tích. Rấn mẩn, mọi người. Y biên, vừa. Chứ trở, ăn. Xuê có, kem. Liếu, cậu, dắt chó đi dạo. Rấn mẩn, y biên, chứ trở, xuê có. Y biên, liếu cậu. Cậu rửa tửa, bù thiếng ta, sân sửa thỏ. Lũ chó thì không ngừng thè cái lưỡi của mình ra để hạ nhiệt. Phân tích. Cậu là chó, lũ chó ở đây là nói chung. Rửa tửa, tức là nóng đến nỗi. Bù thiếng ta, không ngừng. Sân, thè. Sửa thỏ, cái lưỡi. Cậu rửa tửa, bù thiếng tờ,
伸舌头。鸭妈妈带着小鸭在湖里游来游去。Con vịt mẹ dẫn đàn con bơi tung tăng trên mặt hồ. Ở đây thì thừa chữ trên không bạn nhé. Xin lỗi các bạn. Phân tích. Ya mama, vịt mẹ. Tai trở là dẫn. Xèo ya, đàn con, vịt con. Chải, hú lì, bên trong hồ. Yấu lái, yấu trụy. Từ yấu là bơi. Yấu lái, yấu trụy là bơi tung tăng, bơi đi bơi lại. Ya mama, tai trở xèo ya, chải hú lì, yấu lái. Yếu chuyện. Chính thỉnh hờ hú đĩa tại thiên sang phây lái phây chuyện. Và trên không, lũ chuồn chuồn bươm bướm cũng trao qua lượn lại. Phân tích. Chính thỉnh chuồn chuồn hờ và hú đĩa bươm bướm tại thiên sang là trên không, phây là bay, phây lái phây chuyển là bay qua bay lại, bay tới bay đi, dịch là trao qua lượn lại cũng được. Chính thỉnh hứa hú đĩa tại thiên sang phây lái phây chuyển. Chiêu thiên Đa yên hờ dễ gió đồ xiang nán phong phây chuyển. Mình nền chuân thiên yêu huệ chạy phây huế lại. Thu sang, chim nhạn và vịt trời bay về phía nam tránh rét. Mùa xuân năm sau sẽ lại quay về. Phân tích. Chiêu thiên, mùa thu. Đa yên, chim nhạn. Hứa và dễ gió, vịt trời. Tô, đều. Xiong, nán phong, về phía nam. Phây chuyển, bay đi. Mình nén, năm sau. Chuân thiên, mùa xuân. Mình nén chuân thiên là mùa xuân năm sau. Yêu, sẽ. Huệ, chạy. Phây khuế lại, lại quay trở về, lại bay trở về. Chiêu thiên, ta yà hứa dễ gió đô xiang nán phong phây chuyển. Mình nén chuân thiên, yêu huệ chạy phây khuế lại. Sù sang tờ yê zi chạy chiêu phong trung Wang xia piao luo. Sung shu men zai xuyên zhao sung guo chuẩn bị guo dong. Lá cây buông mình theo làn gió thu khi lũ sóc còn hớt hải tìm kiếm hạt thông cho mùa đông. Phân tích. Shu shang de trên cây. Ye zi lá, tức là lá vẫn còn ở trên cây. Chiêu phong là gió thu. Chải chiêu phong trung là trong làn gió thu hoặc là theo làn gió thu. Hoàng xiao là xuống phía dưới. Piao luo là rơi. Thì có thể dịch là buông mình. Sung shu men là lũ sóc. Chải đang. Xuyến trọ tìm kiếm. Sung của hạt thông. Chuẩn bị, chuẩn bị. Của tôn là qua mùa đông, sống qua mùa đông. Của là qua, là sinh sống. Sù sang tờ yê zi zài chiêu phong trung Wang xia piao luo. Sung shu men zài xuyên zhao sung guo chuẩn bị của tôn. Đông thiên, đi sang, yi pian bái,
湖面上结满了冰。Đông về, mặt đất là một màu trắng xóa, băng đóng cứng mặt hồ. Phân tích: Tung thiên, mùa đông. Tì sọng, trên mặt đất. Ý phiền bái, có nghĩa là một màu trắng xóa, toàn là màu trắng. Hú miền sọng, trên mặt hồ. Hú miền là mặt hồ. Chía mạn là biên, có nghĩa là đóng cứng luôn, băng đóng cứng luôn, toàn là băng. Đông thiên, tì sọng, ý phiền bái. Hú miền sọng, chía mạn là biên. Hải tử mình đều đến Xa Rư Hú lái quán xuể lơ. Lũ trẻ kéo nhau đến hồ mùa hè chơi đùa với tuyết. Phân tích: Hải tử mình, lũ trẻ, bọn trẻ con. Tô đều, tỏ tới, có thể dịch là kéo nhau đến. Xa Rư Hú lái là đến hồ mùa hè. Quán xuể lơ, chơi đùa với tuyết. Xuể là tuyết, quán là chơi. Hải tử mình đều đến Xa Rư Hú lái quán xuể lơ. Tha mình dầu tơ tá xuể trọng, dầu tơ hóa xuể chao, hải dầu tơ chai tuy xuể rấn. Có đứa chơi ném tuyết, đứa thì trượt tuyết hay đắp người tuyết. Phân tích: Tha mèn là bọn chúng, lũ trẻ đấy. Dầu ta, có đứa. Tá xuể trọng, chơi ném tuyết. Tá đọc là tá, biến điệu thanh ba. Dầu ta có. Hóa xuể treo, trượt tuyết. Hái dầu ta, còn có đứa. Trải đang. Tuy xuể rấn, đắp người tuyết. Tha mình dầu tờ tá xuể trọng, dầu tờ hóa xuể treo, hải dầu tờ chạy tuy xuể rấn. Xa Rư Hú y nén sư chi tô hẳn phiêu liang. Hồ mùa hè một năm bốn mùa đều rất đẹp. Phân tích: Xa Rư Hú, hồ mùa hè. Y nén, một năm. Sư chi, bốn mùa. Tô, đều. Hẳn, rất. Phiêu liang, đẹp. Xa Rư Hú y nén sư chi tô hẳn phiêu liang. Thưa các bạn, chúng ta đã kết thúc bài đọc liên quan đến hồ mùa hè. Thì rất hy vọng là mình đã giúp các bạn học được một chút ít tiếng Trung nhé. Mình đọc chậm để cho các bạn có thể dễ hình dung. Và các bạn, nếu bạn nào mà cảm thấy âm của các bạn chưa tốt á, các bạn có thể đọc lại. Chúng ta luyện âm cho tốt để chúng ta nói nó sẽ hay hơn và chuẩn hơn nhé. Cảm ơn các bạn, chúc các bạn học tốt nha. Hẹn gặp lại các bạn. Xin chào.